Đạp phanh ấn lỗ đi. Đạp phanh ấn tắt đi. Mở cửa ra đóng lại vào. Tích hợp nút đèn lỗ start, tích hợp trên 2 chìa zin, bấm khóa mất điện này. Bấm mở là có điện này, bấm mở ra có điện thì mới nổ máy được nhá. Bấm thử đi nào. Đấy, khi khóa vào thì không nổ máy được nhá. Đấy, bấm mở ra nổ máy đi. Vẫn giữ 2 chìa zin này của xe nhá. Đấy, không có cắt kiếc gì chìa zin. 2 chìa zin giữ nguyên.